7 giờ 17 phút ngày 5 tháng 1 năm 2024, giữa lúc quân đội Raven đang ngủ ngon, thì bất thình lình hàng loạt đạn đại bác từ phía Bắc và phía Nam dội tới, làm khắp vành đai Zone 2 bốc lửa ngùn ngụt. Đó là một phần trong các bản tin được báo Warpath Việt Nam phát đi. Bản tin này được Haz Game tường thuật lại tại thời điểm mở màn cho cuộc chiến khốc liệt kéo dài 30 phút này. Theo các tài liệu lịch sử, quan hệ giữa KOF-1 và MASS là trung lập trước khi bước vào bản đồ Rome. Mối quan hệ đồng minh này được KOF thiết lập với VKA và L-57 trước đó. Trong khi đó, MASS và FM lại là mối quan hệ đối nghịch ngay từ vòng 1. KOF-1 vừa mới thống nhất mặt trận phía Tây. Những người lính còn lại chưa kịp hưởng một ngày yên vui thì đã lại phải khoác lên vai cây súng ra chiến trường. Vào tháng 1 năm 2024, quân đội hai bên tổng tiến công trên vành đai Zone 2. KOF-1 và FM tiến quân lên phía Bắc. Mục tiêu là đánh bật chính quyền MASS và RKL. Trong khi đó, MASS và RKL cũng huy động một lượng lớn quân đội tràn qua pháo đài và tiến đánh KOF-1. Cả hai bên tiến quân như vũ bão lao vào nhau và không lấy chút kiêng nể. Những người ngoài cuộc sẽ cho rằng cuộc chiến này là ngang bằng nhau, nhưng người trong cuộc sẽ hiểu rõ hơn, nó là cuộc chiến không cân sức. Trong video clip về trận đánh này, tôi sẽ không tô vẽ sức mạnh khủng khiếp của KOF-1 và cũng không chê bai khả năng chiến đấu của MASS. Thay vào đó, tôi đổ lỗi này cho Lilith. Lilith đang làm những thứ tệ hại với trò chơi chiến tranh hay nhất hành tinh này. Với bàn tay ma thuật của mình, họ đã đẩy một liên minh non trẻ phải chiến đấu với những đàn anh khổng lồ ở trên cấp độ 4. Bạn đang được nhìn thấy một pha di chuyển của tập đoàn quân tới từ KOF-1. Tập đoàn quân này dễ dàng đánh bại 2 đến 3 tập đoàn quân của MASS. Chiến thắng này có phải đến từ tư duy chiến thuật và khả năng sử dụng quân đội tốt đến từ người chơi hay không? Tôi nghĩ là không, tuyệt đối là không phải. Chiến thắng này đến từ sự chênh lệch power từ hai phía. Tôi nghĩ rằng dù bất cứ người lính lão luyện nào, dày dặn kinh nghiệm trên trận mạc nào được ném vào trong chiến trường này, cũng không thể giúp MASS giành được chiến thắng trước những cỗ xe tăng, trực thăng có hỏa lực rất mạnh của KOF-1 được. Vậy đây là trò chơi chiến thuật ư? Trò chơi này rất hay, nhưng nó đang bị làm xấu đi chỉ bởi bàn tay không biết nhào nặn của Lilith. Đây không phải là chiến trường duy nhất xảy ra tình trạng này. Đây chỉ là một trong số các chiến trường mà tôi có quan sát. Hiện tại còn rất nhiều các chiến trường khác, nơi mà các liên minh yếu hơn đang phải ngày đêm vật lộn với các cuộc chiến không cân sức như thế này. Các bạn có thể làm được gì khi đứng trước một đơn vị quân đội có power hơn cả power căn cứ của các bạn? Các bạn sẽ làm gì với quân đội thấp hơn gấp 6 đến 7 lần của đối phương? Tôi nghĩ là rất khó để có thể chiến đấu tiếp tục. Ở phần tiếp theo của video clip này, các bạn sẽ được thấy sự chênh lệch này thể hiện như thế nào ở trên chiến trường. Rồi, ngay sau đây là những màn đốt căn cứ đến từ MASS rất dễ dàng chỉ bởi một tập đoàn quân là KOF đã có thể đốt cháy toàn bộ các căn cứ của MASS mà dường như hầu như không bị mất mát một chút đơn vị nào cả. Đây là cái hình ảnh mà đang diễn ra ở một máy chủ mới ở các chiến trường mới, nơi mà những cái máy chủ mới phải chiến đấu với những máy chủ cũ hơn, nơi mà những người chơi có mức lực chiến của căn cứ ngang bằng với lực chiến của quân đội của đối phương. Thì với một vài loạt đạn đơn giản mà tập đoàn quân đến từ KOF-1 có thể đánh bại rất dễ dàng 2 đến 3, thậm chí là 4 và 5 đơn vị tập đoàn quân của bên MASS. Rất khó để có thể lật ngược được tình huống trong bối cảnh này. Tiếp theo là những cái màn đốt các căn cứ của MASS rất nhanh, rất gọn lẹ, đến từ một rally của KOF thôi. Các bạn hãy nghe nhạc và tận hưởng cái khoảnh khắc này.
Đây là một trong số những hình ảnh xấu xí mà mình mong muốn video clip này được đến tận tai và tận mắt của Lilith, để hy vọng là Lilith có thể thay đổi lại cách sắp xếp các cặp đấu ở trên cấp độ 4 để nó cân bằng hơn, để nó vui vẻ hơn cho hầu hết tất cả mọi người. Còn hiện tại thì cuộc chiến này nó đang thiên về tiền bạc. Bên nào tiêu nhiều tiền hơn là bên đó thắng. Nó đánh mất đi một cái hay của trò chơi game chiến thuật này. Và hy vọng là cộng đồng của chúng ta cùng nhau chung tay một chút để đưa được cái ý tưởng này đến với Lilith, để làm sao Lilith có thể thay đổi lại được quan điểm thiết kế về trò chơi, để chúng ta có thể trải nghiệm được một trò chơi nó hay hơn, hấp dẫn hơn và vui vẻ hơn, không phải theo cái hình thức này. Nhiều người có thể nói rằng ngay thời điểm này các bạn có thể vui vẻ với cuộc chiến, nhưng sau này các bạn sẽ phải gặp những đối thủ mạnh hơn, thì lúc đó sẽ không còn được niềm vui nữa. Và nhiều người muốn duy trì cái niềm vui này một cách lâu dài, thay vì là phải nhận được những trái đắng từ các cấp độ 4 do sự chênh lệch của các cấp độ 4 này. Cái này thì mình cũng không cổ suý, nhưng thực tế là mình đang muốn đòi hỏi sự công bằng hơn một chút nữa cho cả các máy chủ mới. Và dĩ nhiên tâm trạng của mỗi người chơi là khác nhau. Những người chơi ở bên thắng cuộc thì cảm thấy hả hê hơn, vui vẻ hơn, hưng phấn hơn. Nhưng những người chơi ở bên thua cuộc họ sẽ cảm thấy tệ hại hơn, bởi vì họ không đủ năng lực để điều khiển quân đội của mình làm thế nào giành được chiến thắng. Và trò chơi này nó đang làm cái hay đó biến mất. Thay vì tập trung vào yếu tố chiến thuật thì nhà phát hành đang tập trung thêm nhiều hơn vào yếu tố tiêu tiền của trò chơi. Mình đặt lại câu hỏi, làm thế nào để các bạn có thể phòng thủ tốt trước những đơn vị mà có lực chiến ngang bằng với toàn bộ căn cứ của các bạn? Rất khó để có thể kiếm được một chỉ số kill dù là nhỏ nhất ở trong chiến trường này. Nhiều bạn có thể nói rằng chúng ta có thể thay đổi cách chơi bằng cách là bắt tay giữa các liên minh khác nhau đi. Nhưng vấn đề là các chiến báo của mỗi người chơi khi nhận được nó hoàn toàn khác nhau. Đối với những người chơi yếu, chiến báo khi các bạn mở ra là 0 chết 500, là giết 0 chết 102, là giết 0 chết 300. Các bạn không thể kiếm được một chỉ số kill nào trong các cuộc chiến này. Vậy thì đâu là cái niềm vui đem đến cho bạn để bạn tiếp tục chơi? Cái video clip này nó sẽ hơi mang tính tiêu cực và mình cũng không ủng hộ Lilith để làm được điều này. Và hy vọng là các bạn có thể chia sẻ được cái video clip này nhiều hơn để cho Lilith có thể thấy được là cái tác hại mà họ đang làm ra. Đó, đây là màn hình các bạn đang được nhìn thấy một tập đoàn quân của KOF đi tiêu diệt gần như cả liên minh của Mars. Thật là tệ hại. Và dường như quân đội của Mars không thể làm được điều gì. Và tôi nghĩ tất cả những người chơi khác đặt mình vào vị trí của liên minh Mars trong tình huống này dường như cũng chỉ biết ngồi nhìn và cười thầm, khóc thầm ở trong bụng thôi, cũng không thể làm được gì nhiều. Đúng không ạ? Đây là một cái điều đáng tiếc dành cho một trò chơi game chiến thuật hay nhất hành tinh. Mình đánh giá là hay nhất hành tinh. Thì có điều nó cần phải thay đổi. Và nó phải thay đổi nếu như muốn giữ chân được người chơi, chứ không phải thay đổi bằng cách là tăng thêm số lượng gói nạp tiền, tăng thêm số lượng tiền để mua ra các đồ trang trí mà không đem lại bất cứ một cái hiệu quả trải nghiệm nào cho từng người chơi. Rồi, video clip của mình có lẽ cũng đã dài. Thông qua video clip này, mình mong muốn là Lilith có thể thay đổi được cái suy nghĩ của mình và để cải thiện thêm trò chơi nó vui vẻ hơn, nó hấp dẫn hơn. Và chúng ta sẽ có những trận đấu ở trên City 4 nó gay cấn hơn, nó hấp dẫn hơn và trò chơi nó sẽ có khả năng mở rộng cao hơn. Ok, rồi, goodbye, see you again.